có nhìn thấy là ở đây khi mà mình giao hàng ấy thì mình y xì là như thế này. Thì mình nhận thấy là khá bắt mắt, túi rất là xịn sò luôn. Ok, rồi chúng ta sẽ cùng xem là bên trong có gì nha. Đây là hộp chính. Đây có vẻ như là nước giấm đấy, nước sốt, nước giấm đấy. Còn đây là kim chi. Ok. À, hiện thêm nha. Quán nhà Casio thì có rất là nhiều địa chỉ này. Thì là số 91 Trần Duy Hưng nha các bạn. Còn trong Sài Gòn thì rất là nhiều địa chỉ luôn. Quận 1, quận 2, quận 3 các bạn nhìn thấy chưa? Tên. Ok. Gà rán sốt vị ma thuật. Rồi. Đi vào cái mục chính này nào. Ồ, đói quá. Xem bên trong để có gì nha. Wow. Ok, tổng trị giá của suất ăn này là 190.000 bao gồm cả tiền ship nha các bạn. Rồi. Ngoài ra thì mình có lẽ là món này họ để cho mình ăn mất. Rồi ok, đây là sạch sẽ. Bây giờ chúng ta sẽ cùng ăn nào. Ủa, cái này không biết là ăn như thế nào nhỉ? Ăn sống rồi. Ăn kèm nhưng mà vấn đề là không có đũa, không có thìa. Đúng rồi. Như vậy các bạn khi mà các bạn order thì cũng xem xét là được thìa hoặc là đũa thì chúng ta để ăn bốc thôi. Rồi ok. Ăn nào. Đúng là tôi thấy là giòn rất là vừa. Vị của nó hơi ngọt một chút. Không có ngọt đâu, hơi ngọt, không có ngọt. Nó bị ngọt, nhưng không có ngọt. Bên trong thì khi mà ăn vào bên trong thì khá mềm. Ngon đấy. 90.000, bao gồm tiền ship, nấu kim chi. Cái này là món sốt để ăn kèm. Thực tế nó có bao nhiêu miếng á? Tính cả miếng mình ăn là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ta thấy cũng không rẻ lắm. Nhưng mà vị của nó khá ok đó các bạn. Khá ngon rồi đấy. Tớ rất thích món này rồi. Nhưng bản thân tớ rất thích gà. Thế cho nên là nếu mà gà chế biến ngon thì càng thích. Cái phần su hào gọi là su hào ngâm giấm nhỉ, su hào ngâm giấm cũng là ăn cũng là hợp với lại cái món thịt gà này. Ngon quá. Cái này mà ăn với lại Coca-Cola, quên, uống cùng với Coca-Cola nữa thì rất là tuyệt. Ngon quá. Tôi nghĩ đây cũng là một trong món ăn mà các bạn nên nốt lại trong thực đơn của mình để order về nhé. Tôi muốn chấm cho món này 9 điểm. Sợ chấm điểm 10 thì lại tối đa quá. Thôi mình cứ chấm 9 thôi. Nhưng mà nó rất là ngon đấy. Tuyệt, cuốn mèo. Tóm cái quần lại nhá, là món này ấy thì là sẽ ngọt nhá, không cay, không mặn, không nhạt. Đó, thì suất 190.000 và tại 91 Trần Duy Hưng. Và tôi nghĩ là cũng sẽ là một gợi ý cho các bạn khi mà chúng ta chưa biết ăn gì ở văn phòng hay là tại nhà thì các bạn có thể order gà Casio của gà của Casio tại 91 Trần Duy Hưng nha. Ok. Nhớ like, share và subscribe video của mình nhá. Hẹn gặp lại các bạn vào video sau. Xin chào.